Do đó, tại được biết đang có mặt tại buổi hội thảo lao động định cư EB3, những thay đổi chính sách và tác động từ chính quyền Trung ngày hôm nay. United City Partners tự hào là đại diện hơn 20 tập đoàn lớn tại Mỹ với nguồn tài chính vững mạnh và đảm bảo được khả năng bảo lãnh đương đơn định cư chương trình EB3 hiệu quả. Và không chỉ EB3 mà chúng tôi còn cung cấp các dịch vụ toàn diện về du lịch cũng như là về du học và thi quốc tịch Mỹ, cùng với hỗ trợ các chương trình định cư theo diện lao động tay nghề cao EB1 và đầu tư EB5, giúp cho khách hàng có thể hiện thực hóa được mong muốn định cư tại Mỹ một cách trọn vẹn hơn. Và bên cạnh đó thì United City Partners có hỗ trợ cho con em mình trong quá trình du học, tìm trường và hỗ trợ được gói an cư như là tìm nhà, khai thuế hoặc là thi bằng lái xe, tham gia bảo hiểm sức khỏe, bảo hiểm xe và hỗ trợ 24/7 cho 6 tháng đầu tiên cho các anh chị khách hàng chọn gói an cư EB3. Và cho đến nay thì MCC USA cùng United City Partners hỗ trợ thành công trên 3.000 hồ sơ EB3.